Bà sụt đấy, tao ngọc nia. Bà cái này nhầm miền mê riêng thầm ấy dù mong riêng này tao ngọc nia. Mê riêng bao giờ này tệ tôn nâng ca xong tình nia. Đại dương nâng này GMP ca tình ấy vắn tam online bà. Chẳng conversation shopping online. Hay mê riêng này xâm rạp nẹ riêng phía sau ông lấy cầm rật pre-intermediate bà. Chẳng nẹ đà miền cầm rật intermediate có ai mở bán. Elementary có ai riêng bạn đây. Bữa ấy nhóm bỏ ra chi phải ra khám ai bà. Chẳng tu ông nó không ca xong tần niên nâng miền pì nẹ bà. Thì mối vì sao hay thì bí vật tẩy mà. Vì sao bó hay vật tẩy srei. Chẳng mua tu ông nó chỉ mua Cambodian name mà chỉ mua khám ai dạng thế. Chẳng dân chạp đam tại mà đó hay nơi trong bài job này conversation nâng nhóm nâng bọn dôl bia bạ hay nâng bia đà useful mùi châm luôn đà pra nâng nông ca sang tân nè nâng chẳng vì sao quật xua và tay thà hey và tay have you ever tried online shopping hey và tay yang pra là hey và tay have you ever tried online shopping ta án thọp xa là bong tình tùm ninh tam online tế have you ever tried ta này án thọp xa là bong tế nhưng vào tay có trả lời thành no how does it work ở đài tế ta viên miên đầm nà ca đôi mật định chẳng vì sao có trả lời it's cool you go to a special website like an online store and pick what you want then they send it to your house it's cool chẳng mà đây là vì lôi nó có trong dùm đào lưu ca tình tầm nành online nhé nè ta vì lôi nó you go to a special website and chôl từ căn cái hạ tầm bùa bị xe like an online store and pick what you want miền đôi chì hàng online hãy chơi rơ ở với đá anh chọn bàn then they send it to your house bọn tụi mó kê cổ nhà ai văn nâng tập tệ anh và tay có thà really that sound awesome but is it safe bên men rứ bật tế đạp tới vì ở trà ná bằng ta về miền savad phiệp tế chẳng vì sao có trả lời thì là yep nâng mà nâng yes đã nâng chỉ bịa cái là cream pizza xâm ra pizza ông lấy nữa yep just use websites that lots of people know like the ones with good reviews and stars chẳng tao cái này ai cắt chùm nam bịa để nhằm highlight bộ lương nữa nhằm nâng phần dôl nữaនៅtrong videoបាទគ្រាន់តែប្រើគេហទំព័រដែលមនុស្សជាច្រើនស្គាល់ដូចជាគេហទំព័រដែលមានមតិយោបល់ល្អៗនិងមានផ្កាយជាច្រើនបាទជាដើមបាទអញ្ចឹង good review អ្នកគ្នាដឹងណាពេលដែលយើងចូលចិត្តអីមួយដូចជា website ណាមួយអញ្ចឹងយើង review ហើយយើងឲ្យ star ហ្នឹងផ្កាយណាយើងឲ្យផ្កាយ4ឬក៏ផ្កាយ5អញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងក៏ចង់ពន្យល់ថានៅពេលដែលចូលទិញទំនិញអនឡាញដូចគ្នាយើងអាចមើល website គេហទំព័រណាដែលមានមតិយោបល់ណា good review ហ្នឹងគេអតិជនគេឲ្យមតិយោបល់ល្អគេ review ល្អហើយនឹងគេឲ្យ star ច្រើនដូចជា5 star អីជាដើម Okay and what if the clothes don't fit Okay ហើយចុះប្រសិនបើសម្លៀកបំពាក់មិនល្មមបាទចឹងគាត់បារម្ភថានៅពេលគាត់ទិញមកវាអត់ល្មមតើធ្វើម៉េចទៅចឹងវិសាលឆ្លើយទៀតថា no problem most websites have a size guide
You can check that to make sure you get the right size. If it's not right, you can sometimes send it back. គ្មានបញ្ហាទេ okay no problem គ្មានបញ្ហាទេ Most websites have a size guide គេហទំព័រភាគច្រើនមានការណែនាំអំពីទំហំបាទ size ទំហំ guide ការណែនាំបាទ You can check that to make sure you get the right size ឯងអាចពិនិត្យមើលវាដើម្បីប្រាកដថាឯងទទួលបានទំហំដែលត្រឹមត្រូវបាទ The right size ទំហំដែលត្រឹមត្រូវ If it's not right ប្រសិនបើវាមិនត្រឹមត្រូវ You can sometimes send it back ពេលខ្លះឯងអាចផ្ញើអីវ៉ាន់ហ្នឹងទៅវិញបានបាទ Cool and what if I don't like it when it comes លយណាបានតែស្ដាប់ទៅវា cool វាលយហើយចុះប្រសិនបើខ្ញុំមិនចូលចិត្តពេលដែលអីវ៉ាន់នឹងមកដល់ចឹងវិសាលគាត់ឆ្លើយទៀតថា Some places let you return things if you don't like them. You just need to ask and follow their rules. Okay? Some places កន្លែងខ្លះបាទ let you return things if you don't like them. អាចអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកប្រគល់របស់មកវិញប្រសិនបើអ្នកមិនចូលចិត្តមិនចូលចិត្តវាមិនចូលចិត្តអីវ៉ាន់ហ្នឹងណា You just need to ask and follow their rules អ្នកគ្រាន់តែសួរគេបាទមុននឹងទិញសួរគេទៅនឹងអនុវត្តទៅតាមច្បាប់របស់គេបាទច្បាប់របស់ website របស់គេហទំព័ររបស់គេណាតែមានលក្ខខណ្ឌឯខ្លះដែលយើងអាចផ្ញើអីវ៉ាន់ទៅវិញនៅពេលដែលយើងមិនចូលចិត្ត Nice where do you find these websites ល្អណាស់បាទ nice ល្អណាស់តើអ្នករកគេហទំព័រទាំងនេះនៅឯណា Okay. Well, there are lots of them. You can find websites for toys, clothes, and more. Just ask your friends or look with your family. Well, ពិតមែនហើយមានច្រើនណាស់ Yeah, there are a lot of them. មាន website នឹងច្រើនណាស់ You can find website for toys. ឯងអាចស្វែងរកគេហទំព័រដែលលក់របស់លេងបាទ Clothes and more សម្លៀកបំពាក់ហើយនឹងច្រើនទៀតបាទមានច្រើនទៀត Just ask your friend or look with your family គ្រាន់តែសួរមិត្តភ័ក្តិរបស់ឯងឬរកមើលជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់ឯងបាទអញ្ចឹងគាត់ណែនាំឲ្យទៅក្នុងអ៊ីនធឺណិតទៅយើងអាចស្វែងរក website ដែលចូលចិត្តទៅ Okay sounds fun I'll ask my mom to help me. Thanks, Visal. Okay, ស្ដាប់ទៅសប្បាយដែរតា Okay, that sound fun. ខ្ញុំនឹងសុំឲ្យម៉ាក់ខ្ញុំជួយអរគុណ Visal. Okay. Thanks, Visal. អរគុណ Visal. You're welcome វត្តៃ Happy online shopping. You're welcome វត្តៃ Happy online shopping. មិនអីទេបាទរីករាយជាមួយនឹងការទិញទំនិញតាមអនឡាញបាទអញ្ចឹងបានន័យថាឥឡូវហ្នឹងបាទគាត់យល់ហើយព្រោះពីមុនគាត់អត់ដែរទិញទំនិញតាមអនឡាញអញ្ចឹងគាត់អត់ចេះទេបានបន្ទាប់ពីវិសាលគាត់បញ្យល់ទៅគាត់យល់ហើយបាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅពាក្យហើយនឹង clear ដែលខ្ញុំ highlight មិញនៅក្នុងការសន្ទនាយើងមាន website យើងប្រើថាគេហទំព័រចំណែកឯពាក្យ pick យើងប្រើថារើសអូខេស្មើនឹង choose ដែរអូខេ online store ហាងអនឡាញបាទ store ហ្នឹងហាងបាទ awesome អស្ចារ្យស្មើនឹងពាក្យ fantastic wonderful អីដែរហើយបន្ទាប់មកយើងមាន good reviews មតិយោបល់ល្អបាទ fit ល្មមយើងប្រើចំពោះខោអាវស្បែកជើងអីហ្នឹង fit send back គឺផ្ញើមកវិញឬក៏ផ្ញើទៅវិញបាទ follow គឺធ្វើតាមឬក៏អនុវត្តតាម
បាទបន្ទាប់ពីរៀនពាក្យហើយនឹង clear ហ្នឹងបងប្អូនគ្នាប្រហែលជាបើសិនជាអត់ច្បាស់ទេអាចទៅមើលវីដេអូពីខាងដើមមកវិញក៏បានដែរពីព្រោះកាលណាយើងរៀនពាក្យហើយយើងមានអារម្មណ៍ថា clear ជាងមុនបាទច្បាស់ជាងមុនបាទអូខេអញ្ចឹងការសន្ទនារបស់យើងមានតែប៉ុណ្ណឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះទាក់ទងនឹងការ shopping online បាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងគ្នាបានរៀនពីវីដេអូនេះហើយចែករំលែកទៅកាន់អ្នកដែលគាត់ចង់រៀនដែរអរគុណច្រើនជួបគ្នានៅវីដេអូបន្ទាប់